Hello, mình xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một cái màu bé tí cute rất là cưng. Mẫu này mình để sử dụng đeo vào trong ngón trỏ để chúng ta móc len trong quá trình móc á. Cái ngón này mình để cái sợi len móc này nó không bị hằn lên cái ngón tay. Bình thường mỗi lần mình móc, ví dụ như móc sợi dệt, sợi cô tông Việt Nam á, thì nó hằn lên cái ngón tay này rất là đau. Cho nên là mình thường có một cái mẫu thiết kế để đeo vào trong ngón trỏ này. Trong quá trình mình móc len á, nó không có bị hằn vào trong cái ngón tay, nó khỏi đau. Còn cái phần ngón này á, thì chúng ta là cầm kim móc. Nếu các bạn mỏi tay quá thì bạn có thể sử dụng đeo một ngón trỏ vào đây, các bạn cũng móc len cho nó đỡ đau á. Cho nên là mỗi bạn móc len, mình nghĩ là các bạn nên thiết kế một cái loại để mà đeo ngón trỏ này, nhìn cho nó xinh xinh cute, mà trong quá trình móc á, nó khỏi bị trợt cái sợi len đó. Các bạn sử dụng móc như vậy thôi, rất là đơn giản mà cũng khá là xinh xinh đó các bạn. Thì để hoàn thành cái mẫu thỏ cute này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, các bạn chuẩn bị cho mình là len miêu cô tông loại 50g. Kim móc mình hướng dẫn hôm nay lá đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm. Rồi chuẩn bị thêm cho mình bộ dụng cụ đánh má hồng để chúng ta tác nghiệp cái phần tai thỏ cho nó xinh xinh cute nha. Rồi thì toàn bộ những nguyên liệu mình vừa giới thiệu mình đều có bán ở shop, các bạn kích vào bài mô tả vào link Shopee hoặc là Lazada để chọn mua những cái dụng cụ mình vừa giới thiệu để chúng ta học móc cái mẫu sọ ngón cute hình con thỏ cưng cưng này nha. Rồi mình vào phần bài học với liệu thế nào. Đầu tiên là ta móc cái phần thân của con thỏ trước nha. Phần thân là cái phần mà chúng ta sọt cái ngón trỏ này vô nè. Rồi thì nếu mà các bạn tay lớn thì các bạn sẽ tạo cho mình là 16 mũi móc xích. Đầu tiên là tạo trước một nút thắt ha. Rồi còn mà tay nhỏ nhỏ cỡ tay của mình á, là mình tạo 14 mũi móc xích. Rồi bắt đầu chúng ta thực hiện nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Xong 14 mũi móc xích, mình sẽ cua cái sợi len lại, đâm kim vào ngay cái chân móc đầu tiên này. Đây. Rồi móc hết cái sợi len qua luôn. Đó, móc hết cái sợi len qua. Xong rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Hàng đầu tiên chúng ta sẽ đâm kim vào cái chỗ mà chúng ta móc mũi móc xích đó. Đâm vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện liên tiếp là mũi trong móc, các bạn sẽ móc cho mình là một mũi đơn, đồng thời là kẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong chân móc. Đó, các bạn cứ móc đều là mũi trong móc một mũi đơn như vậy nha. Trong 14 mũi móc xích thì chúng ta sẽ thực hiện được là 14 mũi đơn. Đó, các bạn cứ móc đến chân cuối cùng cho mình nha. Rồi móc đến chân cuối cùng, mình kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này, kéo lên qua. Rồi lộn cái mặt phải ra bên ngoài nha. Đó, lộn ra bên ngoài để chúng ta tiếp tục lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai móc một mũi móc xích, chân đầu tiên móc một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ ba một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện mỗi chân móc một mũi đơn, cũng liên tục như vậy cho đến chân cuối cùng. Hàng thứ hai chúng ta cũng sẽ có tổng là 14 mũi đơn ở 14 chân móc. Rồi các bạn cứ thực hiện như vậy cho đến hết hàng cho mình nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng. Rồi thì chúng ta cũng thực hiện kết hàng tương tự giống như hàng thứ nhất vậy nha. Rồi mình đã xong hàng thứ hai. Hàng thứ nhất và hàng thứ hai vẫn giữ nguyên là 14 chân móc. Bắt đầu lên hàng thứ ba, móc một mũi móc xích. Rồi cũng thực hiện mũi đơn vào ngay chân đầu tiên. Và các chân tiếp theo chúng ta cũng thực hiện là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy ha. Rồi từ hàng thứ ba trở đi thì các bạn cũng móc tương tự giống như hàng 1 và hàng 2. Thì các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự như hàng 1 và hàng 2 như vậy. Thì các bạn sẽ làm từ hàng 3 đến hàng thứ 8.
Tổng cộng mình sẽ có 8 hàng móc nha, mỗi hàng móc đều là 14 mũi đơn. Các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy. Cái thân của con thỏ là nó bằng từ đầu tới đuôi luôn, đều là 14 mũi đơn hết. Để khi mà mình xỏ vào cái ngón trỏ thì nó sẽ có cái độ dài nó vừa đủ che khoảng 1,5 lóng tay các bạn. Nếu các bạn muốn làm dài hơn thì các bạn tăng lên là 15 xích hoặc là tăng lên 9 hàng nha. Đây là mình đã kết thúc xong hàng thứ ba, thì các bạn sẽ móc tương tự giống như hàng thứ ba vậy. Các bạn sẽ móc tăng thêm 5 hàng nữa. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 8 nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 8. Khi các bạn ướm thử vào cái ngón trỏ này nè thì các bạn thấy là nó khoảng 1,5 lóng tay, là vừa cái chiều dài mình cần nha. Xong rồi thì các bạn sẽ cắt len, rồi đẩy cái sợi len ra và đưa cái sợi len thừa mình vừa cắt đó, đi xuống vào ngay cái trong móc đó luôn các bạn. Đó, xong rồi mình sẽ giấu cái sợi len đi. Đó, giấu vào trong cái phần len ngược ở phía trong đó các bạn nha. Đó, tại vì mũi đơn cho nên là mình giấu nó đơn giản thôi, nó không có tuột. Đó. Khi quy tắc giấu len thì các bạn sẽ giấu theo hàng dọc hoặc hàng ngang, tùy vào cái nhu cầu sử dụng của cái sản phẩm mà mình giấu cho nó phù hợp. Rồi như vậy thì mình giấu theo hàng dọc, tại vì cái mẫu này nó sẽ co giãn ở hàng ngang, cho nên mình sẽ giấu ở hàng dọc nó không bị co giãn đó các bạn. Rồi thế là mình cho vào ngón tay, mình thấy vừa vặn dễ thương nè các bạn. Rồi thế là mình đã hướng dẫn các bạn hoàn thành xong cái phần thân của con thỏ nha. Rồi bắt đầu chúng ta học móc đến phần tai thỏ nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, rồi móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi đơn, siết chặt cái sợi len ngắn này lại và chúng ta sẽ kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Đây. Rồi, là mình đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi, chân đầu tiên này chúng ta móc vào đây là 2 mũi đơn và kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc. 2 mũi đơn vào chung một chân móc các bạn nha. Rồi, thì ở hàng thứ hai này các bạn sẽ thực hiện là 6V, thì mỗi V tức là 2 mũi đơn vào chung một chân móc đó các bạn. Rồi các bạn sẽ móc đều hết tất cả 6 chân để chúng ta hoàn thành xong hàng thứ hai. Mình sẽ có tổng là 12 chân móc. Đó, cứ mỗi chân móc là các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc, tất cả đều như nhau cho đến chân cuối cùng luôn các bạn. Rồi xong hàng thứ hai mình có tổng là 12 chân móc nha. Chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc của mũi đơn đầu tiên này. Rồi bắt đầu lộn cái phần len thuận nó ra phía bên ngoài. Bắt đầu chúng ta lên hàng thứ ba, móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên này móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Rồi ở hàng thứ ba này chúng ta sẽ không tăng mũi mà các bạn thực hiện là mỗi chân móc một mũi đơn đều hết cho đến chân cuối cùng cho mình luôn nha. Đó, cứ móc đều hết mỗi chân móc một mũi đơn. Tổng ở hàng thứ ba mình vẫn có là 12 chân móc, không có tăng mũi nữa, để cái phần tai thỏ của mình nó sẽ đi dài xuống.
Rồi mình cũng kết hàng bằng một mũi dời và ngay chân móc của mũi đơn đầu tiên này. Kết thúc xong hàng thứ ba, bắt đầu lên hàng thứ tư, móc một mũi móc xích. Và chân đầu tiên vẫn là một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện đều là mỗi trong móc một mũi đơn, tương tự như hàng thứ ba vậy. Thì các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự ở hàng thứ ba cho hàng thứ tư và hàng thứ năm. Tức là hàng 3, 4, 5 mình sẽ vẫn giữ nguyên là 12 trong móc. Rồi các bạn sẽ thực hiện đều như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Rồi mình móc nhanh luôn các bạn. Rồi kết thúc hàng. Rồi mình đã xong hàng thứ tư, bắt đầu lên hàng thứ năm, móc một mũi móc xích. Và hàng thứ năm này các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự giống như hàng thứ tư, tức là mỗi chân móc một mũi đơn. Các bạn sẽ thực hiện đều như vậy cho đến chân cuối nha. Rồi chúng ta đã đến hàng cuối cùng của hàng thứ năm, mình kết hàng lại. Rồi đã xong 5 hàng móc thì cái tay thỏ của mình nó đã định hình như thế này rồi. Bắt đầu lên hàng thứ sáu, móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi đơn. Rồi đến chân thứ năm và chân thứ sáu các bạn sẽ thực hiện cho mình một mũi giảm, tức là móc một mũi đơn chờ. Chân thứ hai móc một mũi đơn chờ. Rồi thực hiện một mũi dời hết 3 chân móc này. Đó chúng ta sẽ có một mũi giảm ký hiệu là chữ A nha. Hai mũi này chúng ta dồn một. Bắt đầu thực hiện tiếp 4 mũi đơn liên tiếp ở 4 chân móc nữa. Rồi xong 4 mũi đơn liên tục, còn lại 2 chân móc cuối cùng chúng ta sẽ thực hiện một mũi giảm, ngoắt sợi len qua, trên kim có 2 sợi len chừa lại, rồi ngoắt sợi len qua, trên kim có 3 sợi len tổng cộng. Các bạn sẽ kéo kim qua hết 3 sợi len luôn. Đó, đẩy hết qua luôn nha các bạn. Xong rồi chúng ta sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này để kết thúc xong hàng thứ sáu. Hàng thứ sáu xong là mình sẽ có tổng là 10 chân móc. Rồi thực hiện đến hàng thứ bảy, lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên là chúng ta móc một mũi đơn. Ở hàng thứ bảy này mình không có giảm mũi mà các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi các bạn cứ thực hiện đều như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Rồi chúng ta kết hàng bằng một mũi dời lại các bạn. Xong hàng thứ bảy mình có 10 chân móc nha. Bắt đầu lên hàng thứ 8 chúng ta cũng móc một mũi móc xích. Và mình sẽ thực hiện đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết như vậy. Hàng thứ 8 mình vẫn móc là 10 mũi đơn ở 10 chân móc luôn các bạn ha. Không có giảm mũi nữa. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy cho đến chân cuối cho mình luôn. Rồi mình đã xong hàng thứ 8, chúng ta kết hàng lại nha. Đó, tay thỏ của mình tổng cộng là 8 hàng thôi. Rồi các bạn cắt cho mình một đoạn len có chiều dài là 15 cm. Đó, để chúng ta thực hiện khâu cái tay thỏ vào trong cái phần ngón tay bằng len nè. Rồi đưa cái sợi len vào trong kim móc để chúng ta thực hiện khâu phần tay thỏ vào trong phần thân nha.
Rồi đưa cái sợi len vô trong phần kim móc trước, rồi mình hướng dẫn các bạn cách khâu sao cho nó cute mà nó nhanh nhất có thể nè các bạn. Rồi bẹp cái tay thỏ lại, lựa cái mặt đẹp đẹp ở phía trước nha. Đây, mặt đẹp ở phía trước, bẹp cái tay thỏ làm đôi lại. Xong rồi chúng ta sẽ cho kim vào hàng thứ nhất này. Đó là hàng số 8 đó các bạn. Khâu một vòng, rồi cho kim khâu lại một vòng nữa là 2 vòng. Sau khi khâu xong 2 vòng rồi, đó, cái tay thỏ nó đã định hình, nó có cái khe của cái phần tay rồi, thì các bạn sẽ khâu nó vào trong phần thân. Thì cái phần đường mối nối này nằm phía sau này, cái phần tay thỏ nó sẽ lên ở mặt trước. Rồi thì tay thỏ nó lên ở mặt trước đây, thì các bạn sẽ khâu nó ở vị trí là cách một hàng móc nha. Cách một hàng móc các bạn sẽ đưa một cặp tay vào đây, rồi cách một hàng móc các bạn đưa một cặp tay tiếp, hai cặp tay nó sẽ nằm đối xứng trên, không nằm song song trên cùng một trục đó. Thì các bạn sẽ ước lượng vị trí đó. Bỏ hàng thứ nhất, chúng ta sẽ khâu vào hàng thứ 3 và hàng thứ 4 đây. Đây, rồi mình sẽ đưa cái cặp tay thỏ vào nha. Đó, xác định vị trí rồi thì các bạn sẽ ướm cái tay vào để mình khâu cho nó nhanh và nó đơn giản nhất có thể. Rồi giữ vị trí đó thì chúng ta sẽ đâm kim vào hàng thứ nhất và hàng thứ 2 của phần tay thỏ. Đó, siết chặt lại để cho cái phần tay nó sẽ nằm vững ở trên cái sợi len này. Các bạn khâu đi khâu lại cái chỗ vị trí mà mình siết để cái tay thỏ nó có cái khe đó, thì các bạn sẽ khâu ở vị trí đó là 3 lần cho mình trước nha, cho nó chắc, nó cố định cái vị trí trước nè. Đó, siết chặt lại cái phần này cho mình nè. Rồi khâu thêm một chân nữa cho nó chắc, rồi mình sẽ vòng ra phía sau nha. Đó, nhớ là vị trí này mình phải khâu cho thật là chắc ở vị trí mặt tiền trước. Thì khi vị trí mặt tiền nó chắc và nó đẹp rồi thì mình sẽ bắt đầu tiến hành khâu ra phía sau. Đây, cho kim vào vị trí mà chúng ta đưa cái phần tiếp xúc với tay đó, siết chặt lại. Đó, chắc cái phần tay nó khít. Rồi, nó khít xong rồi thì các bạn sẽ đưa kim ra ở phía sau này, chốt thêm cho mình khoảng tầm 1 đến 2 mối len nữa là mình đã hoàn thành xong cái phần tay. Đó, thì có nhiều cách khâu thì các bạn khâu làm sao miễn cho nó chắc vào trong cái phần thân len là được các bạn ha. Không cần là phải theo đúng công thức, nhưng mà các bạn lưu ý là khâu làm sao cho cái tay thỏ nó đứng và nó có cái tạo một cái khe của phần tay thôi là được nha các bạn. Đó, xuyên ra phần phía sau để nó giữ vững cái phần tay, nó nằm ở trục hai mặt, mặt trước và mặt sau nó đều cứng, nó không có bị lung lay khi mình sử dụng một thời gian dài nha. Tại vì cặp tay thỏ này nó sẽ quan trọng trong quá trình mình đưa cái sợi len vô mình móc đó các bạn. Xong rồi mình giấu len lên phía trên này nữa là xong các bạn nhé. Đó là mình đã hoàn thành xong một cái tay thỏ rồi. Rồi cái tay bên này các bạn cũng khâu tương tự như vậy, cũng là cách vô một chân móc rồi mình mới khâu nha. Và trước khi khâu thì các bạn cũng bẹp cái phần tay thỏ lại ha, để chúng ta đẩy cho nó có một cái phần rãnh trước này các bạn. Đó, cho nó có cái phần rãnh khi mình khâu vô cái tay nó đứng cho nó dễ. Rồi xong rồi thì mình sẽ áp vào đây ở hàng thứ 2 tính từ mũi móc trở đi này các bạn. Rồi ta mình khâu ráp nó vào đây thôi là xong. Đây, đâm xuyên qua 2 chân móc nha các bạn, đâm xuyên qua 2 hàng móc luôn. Rồi đưa cái phần tay định vị nó vào đây trước. Rồi xong rồi mình mới chốt cái phần tay nó vào trong cái phần thân len này. Rồi đưa sát vào thì các bạn sẽ siết chặt nè. Đó, khi siết chặt thì các bạn thấy cái phần tay này nó sẽ cố định đó các bạn. Đó, nó cố định, nó nằm trong gọn ở trong cái phần sợi len của chúng ta. Rồi thì các bạn sẽ khâu tương tự giống như tay bên kia vậy nhá. Đó, khi siết chặt thì nó sẽ có cố định rồi. Thì các bạn cũng khâu tương tự như vậy, 2 chân trước và 2 chân sau. Rồi, các bạn khâu như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình luôn, là cái phần tay nó sẽ cố định tương tự giống như mép bên kia vậy các bạn nha. Rồi các bạn khâu hoàn chỉnh xong rồi cắt len, thế là chúng ta đã hoàn thiện xong một cái phần tay bên trái nha.
Đó, chân cuối thì các bạn cũng nhớ là dặm thật chắc vào, cả ở mặt trước và mặt sau cũng vậy luôn nha. Xong rồi mình thực hiện cắt cái len thừa đi là chúng ta đã xong cái phần tai thỏ cute rồi. Thì bắt đầu tới cái bước quan trọng, đó là cái bước mà chúng ta trang trí cái phần tai thỏ nè. Các bạn chuẩn bị cho mình một bộ dụng cụ má hồng để chúng ta trang trí cái phần tai nha. Đây, đưa phấn má hồng từ cái phần gốc, các bạn sẽ đẩy nó lên trên phần tai. Đó, các bạn đánh nhẹ chỉ cần 2 hàng thôi là cái phần tai của mình nó sẽ có cái má hồng lên rất là cute. Mình chỉ trang trí ở phần tai thôi, còn phần thân ở dưới mình không trang trí, tại vì phần thân ở dưới là mình sẽ cầm sợi len mình móc á, nếu các bạn trang trí nữa là nó sẽ bị cộm, cho nên là chúng ta chỉ trang trí ở phần tai thôi, nó sẽ hiện lên cái sự cute xinh xinh rồi. Đó, các bạn muốn đậm thì đánh thêm 2-3 lần, còn nhạt nhạt vừa vừa thì chúng ta chỉ cần là phớt nhẹ 2 lần thôi là mình đã hoàn thành xong cái phần tai thỏ cute xinh xinh này rồi. Đó, rất đơn giản và nhanh phải không các bạn? Rồi, mình nghĩ là các bạn ở trong giới đan móc thì nên chuẩn bị là một cái cặp tai thỏ như thế này để mình trong quá trình đan móc á, nó khỏi bị đau phần ngón trỏ này. Đó, mà cũng xinh xinh cute nữa. Nếu mà các bé mà học bài á, cầm bút có mỏi á, thì mình cũng sử dụng cái phần ngón này, chúng ta cầm bút nó cũng đỡ mỏi nhiều lắm đó các bạn. Rồi thì mà được hướng dẫn xong các bạn cái phần sọn ngón bằng tai thỏ cute xinh xinh này rồi ha. Các bạn thấy video này hữu ích nhớ cho Liệu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ, Liệu sẽ trả lời bình luận để các bạn hoàn thành xong cái mẫu cute này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.